Hôm nay mình giới thiệu với các bạn đó là món xúc xích chiên bạch tuộc ha. Nghĩa là xúc xích mình giả bạch tuộc cho các bé ăn á, thì các bé nó đổi cái form á, thì các bé rất là thích ha. Thì mình sử dụng là 1 đến 2 lòng trắng trứng. Mình đánh nó lên ha, mình đánh cho nó tơi lên, không có cần nó bong như là làm bánh ha. Mình đó thì mình dùng cái nĩa thì nó tốt, rồi các bạn muốn dùng đũa hay là dùng cái cây đánh trứng vẫn được. Nè, các bạn nhìn thấy là mình đánh nó tơi lên nha. Giờ mình cho vào đây một ít muối vừa ăn thôi, nó không có cần mặn đâu, để một hồi mình có thể ăn chung với tương cà. Cái này là 2 lòng trắng trứng, mình cho là nửa muỗng cà phê muối, 1/4 bột nêm và 1/4. Ôi, nó đổ quá nhiều rồi, chết rồi. Cũng không sao hết, bột nghệ mình ăn được nữa. Mình đánh cho nó tan, cho nó đều ra. Nó hơi đậm rồi, màu cái này hơi đậm rồi. Rồi mình cho bột mì vào. Cái lượng này là khoảng là hết luôn, khoảng là 3 muỗng bột canh bột mì ha. Quay đều tay nha các bạn. Đừng cho nước trước, cho nước trước đó là cái bột của mình nó dễ thành ốc trâu lắm, nó dễ có ốc trâu lắm. Mình quậy cái bột nó dẻo vậy nè, rồi sau đó mình thêm nước sau. Thì cái bột mà sử dụng cái lòng trắng trứng á, thì mình không cần sử dụng nước có ga, mà cho nước có ga vô càng tốt. Đấy. Đấy. Cái bột của mình nó hòa tan nữa, mình bật bếp lên nha. Nó kiểm tra nó lại. Mình cho vào đây một ít nước cho cái bột nó loãng bớt ha. Nhớ là không cho nước trước, khi mà cái độ mà nó lỏng nhiều quá đó thì cái bột của mình á nó ưa bị ốc trâu lắm. Cái màu mà mình cho vô đó nó là bột nghệ, hoặc là các bạn cũng có thể cho màu cà ri hay là một ít tương cà vô tạo màu cũng được. Đấy, kiểu như là mình làm bột để mình chiên bánh chuối hay là khoai lang á. Cái dạng nó là nó lỏng lỏng vậy đó, nó không quá lỏng mà nó không quá đặc. Các bạn có thể điều chỉnh, nếu mà mình đổ nước nó quá tay thì mình cho một ít bột khô vô. Cho một ít vô. Cái này mình cảm thấy nó hơi lỏng rồi, mình cho thêm 1 muỗng cà phê.